yêu, xin chào các bạn, mình là Andy. Chào mừng các bạn đã đến với tập tiếp theo trong hành trình chinh phục tựa game Derelict. Ở tập trước, mình đã chế tạo cho bản thân một thanh kiếm mới, và đó sẽ là thanh kiếm đồng hành cùng với mình cho đến khi kết thúc con vật gì cuối cùng. Trong tập này, mình sẽ tiếp tục chơi theo dòng sự kiện của game để không phá hỏng điều gì cả. Nên nếu được, cho tụi mình xin một like và subscribe giáp. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc mọi người có trải nghiệm tốt khi theo dõi video. Nơi bọn mình đang hướng tới là một thị trấn, nhưng chưa đi được bao xa thì gặp tai họa đầu tiên trong tập này rồi. Chiến đấu với pháp sư là hạn chế của mình nên mình sẽ giao lại việc này cho Roblox. Và đây chính xác là thị trấn đấy, một nơi hoang tàn. Khoan đã, đây có phải con Basi mà mình đã đánh bại ở tập 2 không? Well, this is unexpected. I don't often... So, what is it that you want? If you've any sense, you'll walk back the way you came from and never return to this place. Death is the only thing that you'll find here. No. It's even worse than that. Those depraved creatures wandering about. Surely you're wondering what they are. Well, stick around long enough and you might just find out. As for me, I'm nothing but a shell of a man. Ever since I got here, the only thing I can think about is how easy I had it before. I didn't realize what I had until it was all taken from me. But now I realize that loss is really just change. There's nothing I can do to bring back those days. So I'll continue living out the rest of my life right here, close to my beloved. That was the plan anyway. But then those creatures rose up out of the very ground beneath us, and my soldiers left me behind. Don't they understand that protecting the royal line is their duty? You seem capable enough. Won't you take pity on me and clear out the cemetery? I'm not the sort of man who demands service without recompense. So if you accept my request, I'll share some knowledge that I think you'll find quite useful. Well, can you assure me of this? Ra ở ngay cạnh thị trấn vừa rồi có một cái nghĩa địa mà lão kia vừa đề cập, nhưng rất lại dẫn mình đến một cái tàn tích lâu đài để chiến đấu với quái vật truy đuổi. Dành cho ai chưa nắm được thì chúng là những con quái vật tương tự sắc rồng với cây đuốc trên tay. Ngay khi leo được đến phần mái của lâu đài thì mình gặp lại một nhân vật mà mình không muốn gặp nhất. Đó chính là ông Freddy Anh. Nhưng với thanh kiếm này thì mình không phải được là Ophidia hay gì nữa. You've done me a great service. Thank you. I knew you were the sort of person who understands the weight of a promise. There's something else I need from you, but I'm a man of my word. So first I'll give you the information I promised. I have a son. He's the one who led my soldiers away from me on that fateful day. You should be able to find him in the tower, not too far from here. I think it's in your best interest to find him. The two of you have an enemy in common. But before you head out, will you help me find the keys to my beloved's tomb? When my son left me, and those depraved creatures appeared, I ran to hide, and I must have dropped them. You and I,
Together we can cover more ground than me alone. What do you say? Và thế là mình lại lên đường thực hiện nhiệm vụ thứ hai. Tóm lại là mình có dự án ở trong địa địa. Thank you for everything, friend. Oh, it just occurred to me that I never told you my name. I am Lorik Ironheart, Baron of the Ironheart fiefdom. At least, that's who I used to be anyway. My fiefdom was one of peace and prosperity. We even found a way to coexist with those pagans across the river. But as I said, those days are long gone now. Please, if you find my son, tell him to come back to me. Be safe out there, friend. Unlike you, this world is not kind. Các bạn nhìn khu vực này có quen không? Đây chính xác là nơi ở của con trai ông Lorik, cũng chính là hắc bác sư mình đã đánh bại ở tập 5. Mình sẽ gắn thẻ xem tập năm nay đây nếu bạn chưa coi. Well, well. What a surprise. Nobody has ever fought against me and actually won. Just who are you? And how did you find me anyway? My father sent you? That pathetic man is still alive. How disgusting. As for you, there's something about you. I get the feeling that you don't belong here, in this world. My insurgents keep tabs on avarice, and I recently heard of a lone warrior who attacked one of their strongholds and brought down a captain. That was you, wasn't it? We seem to share a common enemy, but don't think for a second that this makes us friends. I don't align myself with anyone. However, you're definitely strong. There's no doubt about that. I think killing you now would be a waste of potential. So I suppose I might as well share some of my power with you. But be warned, traveler. Everything comes with a cost. I don't know what kind of history you have with avarice, but I'll show you mine. That day, when the sky turned green and avarice overran my home, I watched my mother get crushed right in front of me. I didn't understand. Why? Why was my mother taken away from me that day? Back then, Sigvard gave my father and I a chance to escape to the cemetery.
A couple dozen others made it out with us. After all the dust settled, we sent a few scouts to the ruins of our hometown. They collected all the bodies, and we buried them. That's when my father, he retreated inside himself, a pathetic man overcome with sorrow. But me, all I felt was rage. And one day, I felt a surge of power within myself, so I clung to it. And suddenly, I could do things that I couldn't explain, things that only people in stories could do. I trained and trained until I was strong. Then I told my father that it was time for us to strike back at avarice, but he refused. So I used my powers to raise the dead from their graves. I even brought my mother back in a special way. All of the others were impressed with me. They wanted me to teach them so that they could get strong too. So I led them here, away from my father. And that's how the insurgency was born. Our only mission is to exterminate avarice from this world. So you go tell my father that I have no intention of returning to him. The only thing I care about now is moving forward. Có vẻ như đám quái vật phi đổi xuất hiện ở nghĩa địa là do Acer gây ra. Kỳ lạ là khi mình quay về, bá tước Lorik đã không còn ở địa điểm cũ nữa. Nên mình đã đi vào khu vực nghĩa địa và tìm thấy một cái lăng mộ rất lớn. Chắc đây là nơi chôn nữ bá tước, mẹ của Acer. Đi dọc cầu thang, cuối cùng mình cũng tới được nơi sâu nhất của lăng mộ này. Dấu hiệu của một trận đánh bà si hoặc một sự kiện gì đấy, đặc biệt là cánh cổng màu trắng này. Có vẻ như hành lang này là một khu vực nằm ngoài map. Theo như tên, con bà si này là nữ bá tước, vợ của Lorik và là mẹ của Acer. Giống với lời của Acer nói, hắn đã mang mẹ mình trở lại theo một cách đặc biệt. Hắn đã biến mẹ mình thành một xà nhân chính hiệu, biết xài phép. So với những con bà si trước đây, con này có một kỹ năng khó chịu vô cùng. Mình sẽ phân tích từng kỹ năng ở đoạn sau của video. Trước trận này mình thấy khó chịu quá. Đầu thấy trầm cảm với tên này rồi.
người nếu muốn chiến thắng con bác sĩ này dễ dàng, hãy sử dụng vũ khí tầm xa. Không chắc sẽ thắng, nhưng ít nhất dễ đánh hơn. Như các bạn đang thấy, mình đang tìm kiếm nguyên vật liệu cho bộ giáp mới. Trong đó cần hỏi bạc và lá độc xương mình đã đề cập ở tập trước. Trước hết, giải thích sơ qua về nội tại của bộ giáp mình đang mặc. Nó có cơ chế giảm 60% sát thương gây lên chúng ta. Và giờ mình sẽ mang bộ giáp này đối đầu với con quái vật xà nhân. Nhưng mà thú thật thì kỹ năng của mình vẫn còn tệ quá. Mãi mới né được. Nhưng tiếc là mỗi lần chỉ đánh được 3 lần thôi. Con bác sĩ này chỉ cầm nát, vừa né đợt này sẽ phải né đợt khác. Qua thảm bạ bật, trải qua 2 lần thất bại mình cũng nắm được khá thông tin về kỹ năng của con bác sĩ này. Thì vẫn khó đánh. Lần này mình gây được 4 lần sát thương luôn nè.
Ôi, bá tước bị giết thảm quá. Nhặt được nhẫn bá tước này. Bờ dầu không có cảm xúc gì sau khi mất đi người thân. Và đây cũng là đoạn kết thúc của tập này. Cảm ơn mọi người đã xem. Chúc mọi người luôn có những khoảnh khắc tuyệt đẹp bên gia đình và người thân. Tạm biệt và hẹn gặp lại ở video sau.